Những dự án của Money Forward Việt Nam có gì hấp dẫn? Các sản phẩm trong thị trường fintech và SaaS mà chúng tôi đang phát triển có gì thú vị? Cùng lắng nghe series Project Stories, bạn sẽ không chỉ có cái nhìn rõ hơn về các giá trị sản phẩm mà MFV đã tạo ra và mang đến cho người dùng, mà còn hiểu hơn về hành trình phát triển sự nghiệp của các Forwardian tại môi trường làm việc đầy năng động này. Bạn đã sẵn sàng cho câu chuyện ngày hôm nay chưa? Let's make it together! Xin chào các bạn, mình tên là Ando. Mình tên là Kevin, vị trí của mình là Backend Engineer. Hello các bạn, mình là Tan, mình là Frontend Developer. This is Kim, working as a front-end developer. Hi, I'm Rich, Product Manager. Mình hiện đang là leader của team Stampless. Team Stampless. Project mình đang làm là Stampless. In Stampless project. Stampless team. Product name is Manifold Cloud Contract. The mission of this project is we are providing a centralized support for users' contracting operations. Hiện tại trong dự án mình, ở bên mảng backend thì mình sử dụng ngôn ngữ chủ yếu là Go và dùng Circle CI để triển khai dự án lên trên nền tảng AWS. Số code của chúng ta được xây dựng từ Vue.js framework và mình dùng thêm một framework đó là Node.js. Công nghệ xoay quanh cơ bản là JavaScript, HTML, CSS và mình giao tiếp với backend bằng RESTful API. Trong quá trình triển khai dự án thì mình nhận được rất là nhiều cái kỹ năng. Trong đó có 2 kỹ năng mình cảm thấy rất là quan trọng cho bản thân. Đó là một cách để làm việc ở một team đa quốc gia, và cái thứ hai nữa là mình làm việc được theo mô hình Agile rất là chuẩn, bởi vì team mình có Scrum Master. Mình cảm thấy rằng khi làm việc ở team đa quốc gia thì mình càng phải chuyên nghiệp hơn trước, và cái cách để giao tiếp giữa các quốc gia khác nhau cũng là một trong những kỹ năng mà không phải ai cũng có cơ hội. Khi được tham gia vào Stampless thì mình được làm việc với rất là nhiều member khác đến từ nhiều quốc gia khác như là Ấn Độ, Nhật Bản và Việt Nam. Thì chúng ta có những cái văn hóa khác nhau, từ đó trong quá trình làm việc học hỏi được nhiều văn hóa, ví dụ như là sự chia sẻ, sự đoàn kết, và với một mục tiêu chung là đưa tới người dùng những feature mới, những tính năng mới. Do vậy chúng mình làm việc rất là đoàn kết và chia sẻ lẫn nhau, giống như câu slogan của công ty là Make it together. So when working on this project, like again understanding the business needs, like maybe when working on any project, we obviously know that understanding the business needs is more crucial. And there are many projects where only the requirements are presented to the developers. But here, this is not the case in Stampless. Here they explain why we need this particular specification and how it will be used by the end customers. And maybe the next gain is like, despite the fact that we actually developed the Japanese product, all the developers here are non-Japanese members, but we have a great deal of business knowledge about this product, like how the end users use it here and how the users should feel about using this particular feature. The team develops the feature keeping the user in mind here always. In this project, the feedback from the end users is frequently shared by the managers and the PO to the entire team members frequently. Like this actually stimulates our motivation to produce new features on a regular basis. The next gain is like I have never worked in the Agile Scrum methodology previously, and in this project, it helped me to begin to grasp and apply the Scrum ideas. It's like such as focusing on the sprint goals, respecting each team member's point of view, and being open and honest about our shared doubts and efforts. And next, speaking about the gain, the personal gain working on this project is knowing to build how to write the unit test. Because previously, I don't have the experience in writing unit tests, but when we develop a product, we must ensure that it meets high quality standards. So I understand that we can only have such assurance if we start writing unit tests for every functions we create. And I'm delighted that Stampless has sonar coverage of more than 90%, which ensures a good quality product. First one, intercultural communication for collaboration in remote environments. Second point, agile development while collaborating with team members from diverse backgrounds.
Third point, problem solving skills. Our team's ability to find creative and innovative solutions to users' problems from perspectives that cross language and cultural barriers. Finally, the milestone of this project, 3 years after its release, our service has already grown to be used by 50,000 number of offices. Then, we'll focus on continuing to evolve into the service needed by large businesses. Then, we'll cover a wider range of business areas as a one-stop service. Hãy cố gắng đặt mình vào vị trí của người đối diện khi giao tiếp. Stanbix là dự án đầu tiên mà anh làm việc với người Nhật và bắt đầu phát triển một sản phẩm ngay từ con số 0. Ở giai đoạn đầu anh gặp khá là nhiều sự khó khăn khi mà giao tiếp với người Nhật mà bằng tiếng Anh. Anh nhớ có đôi lúc là anh rất đau đầu khi tự hỏi rằng mình đã dốc hết sức lực để giải thích nhưng mà tại sao họ vẫn không hiểu ý của mình. Khi mình giải thích họ không hiểu và khi họ giải thích hoặc là đưa ra ý kiến mình lại không hiểu hết ý kiến của họ và những cái sự mất kết nối đó nó ảnh hưởng rất nhiều tới công việc. Giao tiếp là một vấn đề căn bản trong khi mà làm việc nhóm nên là khi chúng ta không hiểu nhau thì nó thật sự rất khó khăn. Tuy nhiên nhờ vào những khó khăn đó anh đã tập được một cái thói quen và anh nghĩ là bây giờ anh vẫn đang áp dụng nó, đó là hãy cố gắng đặt mình vào vị trí của người khác khi mà mình nói chuyện với họ. Bởi vì mỗi người sẽ có những cái xuất thân và hoàn cảnh khác nhau, họ sẽ có công việc và những lĩnh vực khác nhau. Chúng ta là một đội, chúng ta hiểu nhau và làm việc cùng nhau. Anh là kỹ sư đầu tiên của dự án, anh là người viết những code code đầu tiên. Anh đã cố gắng chăm chút mọi thứ. Anh không nói rằng là anh làm tốt mọi thứ ngay từ đầu, bởi vì đối với anh những thứ tốt nó chỉ tốt ở những thời điểm nhất định thôi. Vì ngay cả chính anh mà khoảng 1 hay 2 năm sau anh nhìn lại những dòng code cũ của anh thì anh vẫn có suy nghĩ là tại sao ngày xưa mình lại code vu vơ như thế. Và anh nghĩ là sẽ có rất nhiều lập trình viên cũng có cùng suy nghĩ với anh. Nhưng mà điều anh muốn nói ở đây là anh thực sự rất tâm huyết và đã cố gắng rất nhiều đem những điều tốt nhất cho dự án của anh để nó ngày một phát triển. Và khi mà team anh lớn mạnh lên, có thêm nhiều người, anh cũng đã kỳ vọng cái điều tương tự từ phía các bạn. Có nghĩa là anh hy vọng các bạn sẽ cống hiến hết mình cho dự án, cho sản phẩm mà mình đang làm ra. Đối với những khó khăn và sai lầm đó thì điều tiên quyết là mình phải thật sự bình tĩnh để giải quyết. Anh nghĩ là rồi mọi chuyện nó sẽ ổn thôi. Nhưng điều quan trọng đó là khi mà mọi thứ, những khó khăn đó đã qua đi rồi, thứ động lại duy nhất đó chính là kinh nghiệm, là bài học đáng giá. Những thứ đó mà mình sẽ không thể thấy được trong những bài học thành công, đó là suy nghĩ của anh. Trong quá trình triển khai dự án thì mình cảm thấy điều challenge nhất cũng là làm việc trong một team đa quốc gia. Bởi vì ở trong dự án hiện tại mình đang thực hiện support team, có nghĩa là vừa có thành viên Ấn Độ, vừa có thành viên Việt Nam trộn lẫn để làm việc chung với nhau. Thì trong Stanbix thì đối với mình thấy có 2 cái challenge và mình thấy team đã cùng nhau vượt qua được. Cái thứ nhất là vấn đề giao tiếp. Như mình chia sẻ là bởi vì cái project của mình làm với 3 team Ấn Độ, Nhật Bản và Việt Nam. Do vậy vấn đề giao tiếp rất là quan trọng. Chúng mình dùng ngôn ngữ tiếng Anh là ngôn ngữ chính. Tuy nhiên khi mà những ngôn ngữ khác, những team khác sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh có những cái khó khăn trong việc lắng nghe vì chúng ta có ảnh hưởng của tiếng mẹ đẻ. Tuy nhiên đó là chỉ trong thời gian đầu và dần dần chúng tôi đã làm quen và cải thiện những cái phát âm cũng như là kỹ năng nghe tiếng Anh và chúng ta đã vượt qua được cái khó khăn đầu tiên đó. Cái khó khăn thứ hai đó là Stanbix là một project được xây dựng từ lâu. Đối với vai trò là một thành viên mới thì mình cần phải nắm rõ những cái flow, những cái logic có trong dự án đã có. Chúng ta cần hiểu rõ thiết kế từ designer và một cái khó khăn đó là thiết kế được làm bằng ngôn ngữ chính là tiếng Nhật. Do vậy khi mà developer không biết tiếng Nhật thì cũng là một khó khăn. Do vậy mà chúng mình cần phải giao tiếp nhiều hơn với designer, với PM để hiểu được cái design đó và chúng ta thực hiện, triển khai cái design đó thành feature đưa đến người dùng. Yeah. So the challenges is like, I can also add, writing unit test was a big challenge task at the beginning because as I already said, I don't have any experience writing them and they appear extremely fresh to me. So however,
as I realized that the need of developing unit tests is more important, and I began learning them. So now I can confidently state that I have improved a lot in writing unit tests and in delivering a good quality product to the end users. So the next challenge is like previously in my prior projects, I as a developer will simply do the development path, like developing the particular requirements. But here in Stampless, we will also be reviewing other developers' tasks. Like, however, in this project, each team member develops their own task and they also take the responsibility for analyzing the work of other developers too. So, which was initially very challenging for me. But however, I soon realized that it helps me to have a good understanding of the business. Like instead of doing my own regular task, I will also know the tasks of each members, so which helped me to understand and gain more knowledge about this Stampless product. Let's make it. Let's make it. Let's make it Let's make it Let's make it Together. together.